thử không? Ừ. Đó nè, thử không? Ừ. Chưa quen với mùi vị đó. Đấy, đang thử đấy. Ừ. Ôi, ăn được rồi mọi người, ăn được rồi đây. Thôi mình nghĩ là chưa cắn được đâu. Ăn được rồi nè. Vì trái này nó cũng rất là ngon. Ừ. Nhưng cắn miếng to hơn.